Kính chào quý vị và các bạn đang đến với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ các ngày từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Đây là chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Ngay bây giờ hãy cùng điểm qua những nội dung chính. Tập trung tối đa nguồn lực, bảo đảm đủ điện phục vụ sản xuất kinh doanh trong thời gian cao điểm 2026. Doanh nghiệp nhỏ và vừa được miễn thuế thu nhập 3 năm, cùng nhiều quy định mới cho doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo. Nhu cầu vốn khu công nghiệp, khu chế xuất tăng mạnh trong năm 2026. Ngân hàng làm gì để đáp ứng dòng tiền cho doanh nghiệp? Theo số liệu từ Bộ Xây dựng, tính đến quý 4 năm 2025, dư nợ tín dụng kinh doanh bất động sản đạt khoảng 2 triệu tỷ đồng, tương đương mức tăng gần 28% chỉ trong một năm. Dòng vốn chảy vào bất động sản được duy trì mức tăng đều theo các quý và ở hầu hết các loại hình bất động sản như nhà ở, văn phòng cho thuê và khu công nghiệp. Về cơ cấu, tín dụng cho các dự án khu đô thị và nhà ở vẫn chiếm tỷ trọng lớn, đạt khoảng 628.000 tỷ đồng vào quý 4 năm 2025. Dư nợ vay đầu tư kinh doanh bất động sản vượt 673.000 tỷ đồng. Phần còn lại thuộc các lĩnh vực cho thuê văn phòng, bất động sản nghỉ dưỡng, sửa chữa nhà. Bộ Xây dựng nhận định đà tăng này cho thấy vướng mắc pháp lý đang dần được tháo gỡ, dòng vốn tập trung nhiều hơn vào phân khúc ở thực và phát triển đô thị. Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế Đông Nam Nghệ An, các doanh nghiệp trong khu kinh tế và khu công nghiệp đang cần tuyển trên 33.000 lao động. Để đáp ứng nhu cầu này, Nghệ An dự kiến tổ chức 3 ngày hội việc làm quy mô lớn trong năm nay, hướng tới lao động phổ thông, lao động kỹ thuật, sinh viên mới ra trường và thanh niên. Bên cạnh hoạt động tư vấn, tuyển dụng trực tiếp, tỉnh còn tổ chức các phiên giao dịch việc làm trực tuyến ngay tại các sự kiện. Hoạt động này hướng tới người lao động Nghệ An đang làm việc tại các tỉnh thành khác hoặc ở nước ngoài có nhu cầu về quê hương làm việc. Năm 2025, toàn tỉnh Nghệ An đã giải quyết việc làm cho 49.000 lao động, đạt hơn 100% kế hoạch đề ra. Các công ty nhỏ và vừa miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 3 năm kể từ khi thành lập. Nghị định 20 quy định chi tiết các chính sách miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp và cá nhân có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1. Cụ thể, doanh nghiệp nhỏ và vừa đăng ký lần đầu được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 3 năm đầu. Chính sách không áp dụng với doanh nghiệp hình thành từ chia tách, sáp nhập hay chuyển đổi. Với doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp, thuế thu nhập được miễn 2 năm đầu và giảm 50% trong 4 năm tiếp theo, với điều kiện hạch toán riêng phần thu nhập được ưu đãi. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ký chỉ thị số 01 về việc đảm bảo cung ứng đủ điện phục vụ sản xuất kinh doanh và đời sống nhân dân trong thời gian cao điểm năm 2026 và giai đoạn 2027-2030. Theo đó, Chính phủ yêu cầu các bộ ngành và địa phương tập trung tối đa nguồn lực để nhanh tiến độ các dự án nguồn điện và truyền tải điện, không để chậm trễ do thủ tục hành chính, đồng thời khẩn trương hoàn thiện thể chế, chính sách để tháo gỡ vướng mắc, đảm bảo phát triển đồng bộ, hiệu quả hệ thống điện. Trung Quốc tái khởi động cơ chế quản lý xuất khẩu thép sau 16 năm bãi bỏ là cơ hội vàng cho doanh nghiệp thép Việt khi giảm áp lực cạnh tranh từ thép nhập khẩu giá rẻ. Theo thông báo số 79 năm 2025 của Trung Quốc, hầu hết các sản phẩm trong chuỗi ngành thép, từ nguyên liệu đến thép thành phẩm, đều phải xin giấy phép xuất khẩu theo từng lô hàng. Quy định này nhằm siết chặt kiểm soát thép giá rẻ xuất khẩu, đồng thời sàng lọc các nhà máy nhỏ, công nghệ thấp. Động thái trên được đánh giá tạo dư địa thuận lợi cho doanh nghiệp thép Việt Nam khi áp lực cạnh tranh từ thép nhập khẩu giá rẻ giảm bớt. Với mục tiêu tăng trưởng tín dụng 15% trong năm 2026, Ngân hàng Nhà nước dự kiến bơm thêm gần 2,79 triệu tỷ đồng ra nền kinh tế. Theo định hướng ưu tiên vốn cho sản xuất, kinh doanh và các động lực tăng trưởng, tín dụng được kỳ vọng tiếp tục chảy mạnh vào doanh nghiệp tại khu công nghiệp, khu chế xuất và các nhà phát triển hạ tầng khu công nghiệp. Trong bối cảnh doanh nghiệp vừa phải duy trì thị trường nội địa và mở rộng xuất khẩu, các yêu cầu đáp ứng những tiêu chuẩn xanh, thân thiện môi trường, đặc biệt với doanh nghiệp ngành bao bì ngày càng khắt khe. Điều này khiến nhu cầu vốn để đổi mới công nghệ, dây chuyền sản xuất của các doanh nghiệp tăng mạnh trong năm 2026 này. Các doanh nghiệp bắt đầu tập trung thay đổi công nghệ, nhà máy mới là cái việc đặt hàng của người mua hàng nước ngoài, họ sẽ ưu tiên hơn. Máy móc mới,
lao động được huấn luyện với tay nghề mới. Do đó cái nhu cầu vốn rất sức là cần thiết. Đầu tư nhà máy dây chuyền sản xuất đòi hỏi vốn lớn lên tới hàng chục triệu đô la Mỹ mỗi dây chuyền, nên doanh nghiệp mong muốn được tiếp cận các khoản vay trung và dài hạn với lãi suất ổn định để có thể chủ động tính toán bài toán chi phí. Bên cạnh đó, doanh nghiệp cũng mong muốn sẽ được nới các điều kiện về tiếp cận vốn. Tài chính đối ứng là một chuyện rồi, nhưng mà để vay vốn được thì phải có tài sản thế chấp để đối ứng cho cái vốn vay đó. Mà hiện nay các doanh nghiệp trong ngành cơ khí đó là cái rào cản rất lớn. Bên cạnh doanh nghiệp trong nước, các chủ đầu tư khu công nghiệp, Ngân hàng Việt cũng đang mở rộng tiếp cận khách hàng FDI, nhóm vốn là lợi thế của ngân hàng nước ngoài. Trong bối cảnh vốn FDI giải ngân năm 2025 đạt hơn 27,6 tỷ đô la Mỹ, riêng lĩnh vực chế biến chế tạo chiếm gần 83%, nhu cầu tín dụng của khối doanh nghiệp này được đánh giá là rất lớn. Khi mà chúng tôi làm việc với những doanh nghiệp FDI đó, chúng tôi đã thiết kế lại những cái sản phẩm dịch vụ để đáp ứng được yêu cầu của những doanh nghiệp đó. Hiện nay các ngân hàng ở Việt Nam đáp ứng rất tốt, không chỉ yếu tố liên quan đến sản phẩm dịch vụ mà cả yếu tố về giá, có nghĩa là lãi suất, thì hoàn toàn là cạnh tranh ngang bằng hoặc thấp hơn rất nhiều so với một số ngân hàng nước ngoài. Phục vụ các khách hàng trong khu công nghiệp cũng là một trong những cái hoạt động chính của ngân hàng chúng tôi. Chúng tôi sẽ kết nối họ từ khi họ bắt đầu có cái ý định là đầu tư vào Việt Nam và trong suốt thời gian họ đầu tư ở Việt Nam. Các ngân hàng cho biết bên cạnh các khoản vay phục vụ nhu cầu sản xuất kinh doanh, thì tín dụng xanh tiếp tục là ưu tiên giải ngân cho nhóm khách hàng là doanh nghiệp trong các khu công nghiệp, khu chế xuất năm 2026 này. Thưa quý vị, thực tiễn cho thấy nhu cầu vốn của doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đang gia tăng cả về quy mô và cơ cấu, nhất là vốn trung dài hạn cho đầu tư công nghệ và mở rộng sản xuất. Để làm rõ bức tranh tín dụng tại khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam và xu hướng trong năm 2026, chúng tôi đã mời đến đây ông Nguyễn Đức Lệnh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước khu vực 2. Đầu tiên xin được chào ông, cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình lần này. Ông có thể cho biết là nhu cầu vốn của doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất hiện nay đang tăng như thế nào và nhóm doanh nghiệp nào đang tăng mạnh nhất không ạ? Vâng, có thể nói là hoạt động của khu công nghiệp, khu chế xuất đó giữ một cái vai trò quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội. Thì chỉ tính riêng ở trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai thì đến nay cái tổng dư nợ tín dụng cho vay khu công nghiệp, khu chế xuất đã đạt khoảng là 418.000 tỷ. Vòng quay tín dụng ở đâu đó khoảng 2,5 đến 3 lần. Vì vậy cái quy mô tín dụng để cho vay các doanh nghiệp khu công nghiệp, khu chế xuất nó ở đâu đó khoảng 800.000 tỷ cho đến 1 triệu tỷ. Đây là một con số rất ấn tượng và nó đảm bảo đáp ứng tốt nhất cái nhu cầu vốn cho tăng trưởng và phát triển của doanh nghiệp. Vậy thì so với các năm thì tín dụng dành cho doanh nghiệp trong các khu công nghiệp, khu chế xuất trong năm 2026 có điểm gì đáng chú ý ạ? Với định hướng tăng trưởng kinh tế 2 con số và với cái mô hình tăng trưởng mới thì rõ ràng là cùng với cái quy mô tăng trưởng nhu cầu vốn của nền kinh tế gia tăng thì cái nhu cầu vốn cho các cái doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất cũng tăng để thúc đẩy cái tăng trưởng tín dụng trong cái khu công nghiệp, khu chế xuất. Cái thứ nhất đó là cái nhu cầu vốn để mở rộng tăng trưởng phát triển. Động lực thứ hai đó là cái xu hướng phát triển nền kinh tế xanh và kinh tế số cũng tác động trực tiếp đối với các cái doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất. Vậy thì ông dự báo nhu cầu vốn của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất trong năm 2026 sẽ ra sao và Ngân hàng Nhà nước khu vực 2 sẽ hỗ trợ dòng vốn đi đúng hướng như thế nào? Tăng trưởng tín dụng sẽ đáp ứng tốt nhất cái nhu cầu tăng trưởng của nền kinh tế với cái mô hình tăng trưởng mới là 2 con số. Cái điểm thứ hai đó là ở góc độ địa phương thì chúng tôi làm tốt 2 cái giải pháp cơ bản. Thứ nhất đó là cải cách hành chính. Cải cách hành chính với nội hàm là đối thoại doanh nghiệp, truyền thông chính sách và đặc biệt là tiếp tục cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút cái dòng vốn nước ngoài để phát triển kinh tế xã hội. Cái giải pháp thứ hai là chúng tôi làm tốt cái cơ chế chính sách kết nối ngân hàng doanh nghiệp, phối hợp với các sở ngành, đặc biệt là các ban quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất để nắm bắt thông tin, tháo gỡ kịp thời khó khăn cho doanh nghiệp, mở rộng và tăng trưởng tín dụng dịch vụ ngân hàng đối với lĩnh vực này. Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn ông vì những chia sẻ rất hữu ích vừa rồi. Vâng thưa quý vị, khi nhu cầu vốn tại các khu công nghiệp, khu chế xuất gia tăng, việc khơi thông dòng tín dụng trung dài hạn, ổn định lãi suất và ưu tiên dòng vốn xanh sẽ giúp doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh, giữ nhịp tăng trưởng bền vững trong năm 2026. Đến đây thì chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.